ai dám nói trước sau này, chẳng ai dám nói trước tương lai sau này. Đốn muôn ta cũng chẳng xong mà, nhớ chung ta cũng chẳng xong mà, đốn đâu ta cũng chẳng xong mà. Dù đắng cay tăng trưởng sau đâu, chân thành khi còn bên nhau. Và trân trọng một phút giây, và trân trọng hơn nhau một phút giây. Thành thật bên nhau một phút giây. Đấy là quá thuộc cái gì, quá giỏi. Ok, vùng đôi bàn tay mong manh đường duyên như vận may. Chia ly hợp tan nhanh, còn hơn mây trời bay. Quên nhau, vờ như chưa từng quên, quên đi, quên luôn cả mặt, quên mặt, quên luôn cả tay, quên đi. Qua lặng im băng qua, chẳng nói một lời. Oh. Gì? Rồi niềm đau có chóng quên, hay càng quên càng nhớ thêm vết vân vương, vết thương lòng xót xa. Đừng như con đi, từng mặt nồng say đắm say. Cớ sao khi xa nhau ta trở lên, ta xa lạ đến lạ lùng, ta xa lạ đến kỳ ta lạ, ta xa lạ đến kỳ lạ. Cớ sao khi chia tay, ta xa lạ đến kỳ lạ. Ai dám nói, ai dám nói trước sau này, chẳng ai dám nói trước tương lai sau này. Vì tình yêu đâu biết mai này có vẹn nguyên, còn nguyên những lời ta hứa trước đây. Dấu cho dòng tố xô xa rồi, còn mãi những điều đẹp đẽ để say thắm một thời. Nụ cười và giọt nước mắt rơi, từng trao cùng ta nhìn lại phía mặt trời. Hết cả mặt tôi rồi. Các ông ơi.